Chào các bạn, hãy cùng tưởng tượng một kịch bản vô cùng quen thuộc thế này nhé. Bạn bước ra vườn, háo hức kiểm tra những luống dưa leo, cà chua hay những bụi hoa hồng mà mình đã tốn bao công sức chăm chút. Và rồi, đập vào mắt bạn là một lớp phấn trắng xóa, như ai đó vừa rải bột mì lên khắp các mặt lá. Hoặc tệ hơn là những đống đen thẫm lan rộng, làm lá vàng úa và rụng lá tả chỉ sau vài ngày. Nỗi ám ảnh mang tên nấm phấn trắng và bệnh đốm đen, rỉ sắt thực sự là một cơn ác mộng. Bạn mệt mỏi chạy ra cửa hàng vật tư nông nghiệp, chi một đống tiền cho các loại thuốc diệt nấm hóa học đắt đỏ. Bạn phun xịt cực lực, lần đầu tiên nấm biến mất, nhưng chỉ vài tuần sau, bệnh cũ bùng phát trở lại, và lần này nấm đã lờn thuốc hoàn toàn, vươn lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Trong cơn tuyệt vọng đó, chắc hẳn bạn đã từng lướt mạng và thấy người ta rỉ tai nhau một mẹo vặt thần thánh. Chỉ cần pha baking soda, một chút dầu ăn và vài giọt nước rửa chén, nấm bệnh sẽ bị tiêu diệt trong một nốt nhạc. Bạn bán tín bán nghi đúng không? Bạn sợ đây chỉ là chiêu trò câu view rẻ tiền của những tay làm vườn nghiệp dư trên Internet. Nhưng, nói thật nhé, dưới góc nhìn của hóa sinh học thực vật và những nghiên cứu chính thống, đây thực sự là một vũ khí diệt nấm cực kỳ lợi hại. Tuy nhiên, nó có một cái bẫy chết người. Nếu bạn pha sai lệch dù chỉ là một phần nhỏ về tỷ lệ nồng độ, thay vì diệt nấm, bạn sẽ trực tiếp tạo ra một loại chất độc thiêu rụi toàn bộ vườn cây của mình chỉ sau đúng 6 tiếng đồng hồ. Hôm nay, trong buổi phân tích chuyên sâu này, chúng ta sẽ cùng mổ xẻ cơ chế phân tử đằng sau phương pháp này, giải thích tại sao nấm không bao giờ có thể lờn được nó, và quan trọng nhất, cách pha chế chuẩn khoa học đến từng mg. Vậy thì, câu hỏi cốt lõi mà chúng ta phải giải quyết ngay lúc này là: rốt cuộc, hỗn hợp này là một phương thuốc kỳ diệu hay thực chất chỉ là một liều thuốc độc tàn phá thực vật? Bạn thấy đấy, thật sự rất nghịch lý khi một nguyên liệu nhà bếp cực kỳ lành tính, thứ mà chúng ta dùng để làm bánh xốp, nướng bánh mì hàng ngày, lại có thể tạo ra hai kết quả hoàn toàn đối lập khi phun lên cây trồng. Một mặt nếu làm đúng, nó quét sạch các bào tử nấm cứng đầu nhất một cách nhanh chóng đến ngỡ ngàng, trả lại bề mặt lá xanh bóng khỏe mạnh. Nhưng mặt khác, nếu làm sai, nó lại biến thành một cỗ máy hủy diệt, tàn phá cấu trúc tế bào, làm mép lá xoắn quắt lại, khô giòn và cháy đen như bị nướng trên lửa. Sự khác biệt giữa một khu vườn sạch bệnh và một bãi chiến trường cháy rụi lại nằm ở một lằn ranh vô cùng mỏng manh của các phản ứng hóa học. Để thực sự làm chủ được con dao hai lưỡi này, chúng ta không thể cứ nhắm mắt làm bừa theo cảm tính được. Chúng ta phải khoác lên mình chiếc áo blouse của một chuyên gia bệnh học thực vật, bước vào thế giới vi mô để bóc trần những bí ẩn đang diễn ra ở cấp độ phân tử ngay trên bề mặt của từng chiếc lá. Trước hết, chúng ta cần phải minh oan cho phương pháp này, trái ngược hoàn toàn với suy nghĩ của rất nhiều người cho rằng đây chỉ là một trò chấp vá vớ vẩn của mấy người dùng mạng xã hội rảnh rỗi. Thì thực tế, gốc rễ của nó lại xuất phát từ một công trình nghiên cứu khoa học cực kỳ nghiêm túc. Hãy quay ngược thời gian trở về những năm của thập niên 80, tại một trong những viện nghiên cứu nông nghiệp hàng đầu thế giới, Đại học Cornell ở Mỹ. Lúc bấy giờ, tiến sĩ R. Kenneth Hurst cùng các cộng sự của mình đã dành ròng rã 3 năm trời để thực hiện một loạt các thử nghiệm thực địa. Mục tiêu của họ là gì? Đó là tìm ra một giải pháp thay thế an toàn, hiệu quả cho các loại thuốc trừ nấm tổng hợp đang gây ô nhiễm môi trường trầm trọng. Và họ đã chứng minh được bằng các số liệu thực nghiệm rằng sodium bicarbonate, chính là baking soda quen thuộc của chúng ta, khi được kết hợp đúng cách với một số chất phụ trợ, có khả năng ức chế mạnh mẽ, thậm chí là triệt tiêu hoàn toàn sự lây lan của bệnh phấn trắng và đốm đen trên các loại cây như hoa hồng, dưa lưới, nho và cà chua. Thế nhưng câu chuyện bắt đầu đi chệch hướng khi công thức khoa học cực kỳ khắt khe này bị rò rỉ ra ngoài và truyền miệng qua Internet. Nó giống như trò chơi tam sao thất bản vậy, những chi tiết hóa học quan trọng nhất đã bị lược bỏ, dẫn đến vô số những thảm họa ngoài ý muốn cho các nông gia. Bạn hãy thử dạo một vòng trên các hội nhóm trồng cây mà xem. Những công thức truyền miệng trên mạng thường hướng dẫn người dùng một cách vô cùng hời hợt và cảm tính. Nào là cho một vốc tay bột baking soda, đổ một muỗng to nước rửa bát, bóp thêm chút dầu ăn. Đừng đùa với nó. Việc ước lượng bằng mắt hay tiện tay dùng ngay chai xà phòng tẩy rửa cực mạnh trong bếp chính là bản án tử hình dành cho cây trồng của bạn. Trong nghiên cứu của mình, tiến sĩ Hurst không hề làm vậy. Cái gọi là công thức Cornell nguyên bản yêu cầu một tỷ lệ chính xác đến mức bạn phải dùng cân tiểu ly. Cụ thể, nó đòi hỏi chuẩn xác từ 14 đến 16 gram baking soda, kết hợp cùng đúng 2 muỗng canh dầu làm vườn chuyên dụng. Nhớ nhé, là dầu làm vườn, chứ không phải dầu chiên xào thừa đâu. Và chỉ 1 muỗng canh xà phòng lỏng, thực sự dịu nhẹ. Tất cả hỗn hợp này phải được hòa tan hoàn toàn trong đúng 3,8 lít nước sạch, tương đương với 1 gallon Mỹ. Sự chính xác tuyệt đối, không du di này là hoàn toàn bắt buộc. Tại sao ư? Bởi vì mỗi một thành phần trong công thức này không phải đưa vào cho vui, mà chúng được tính toán để đảm nhận một nhiệm vụ hóa sinh cực kỳ chuyên biệt, phối hợp với nhau như một cỗ máy hoàn hảo. Thiếu đi một chất hoặc sai lệch nồng độ, hiệu quả diệt nấm sẽ lập tức giảm tới 80%, hoặc tệ hơn là quay ngược lại cắn xé cái cây của bạn. Để thực sự hiểu được sức mạnh đáng sợ của baking soda, chúng ta bắt buộc phải phân biệt được hai thuật ngữ sinh học cốt lõi này, fungicidal và fungistatic.
Nói một cách dễ hiểu, fungicidal nghĩa là các chất mang tính diệt nấm, còn fungistatic là các chất mang tính ức chế nấm. Hầu hết các loại thuốc trừ bệnh hóa học đắt tiền ngoài tia đều là fungicidal. Chúng hoạt động như những sát thủ, mang theo chất độc đâm thẳng vào tế bào nấm để tiêu diệt. Nghe thì có vẻ hiệu quả đấy, nhưng nấm là những sinh vật tiến hóa cực kỳ nhanh. Khi bạn dùng chất độc tấn công chúng, những bào tử sống sót sẽ lập tức đột biến gen, tạo ra lớp vỏ bọc chống lại chất độc đó. Lần sau bạn phun thuốc, chúng trơ ra và tiếp tục sinh sôi. Đó là hiện tượng lờn thuốc. Thế nhưng, sodium bicarbonate lại đi theo một con đường hoàn toàn khác, nó là một chất fungistatic. Thực chất, baking soda hoàn toàn không có tính độc, nó không đi giết nấm. Thay vào đó, nó là một việc thông minh hơn rất nhiều. Nó thay đổi hoàn toàn môi trường sinh thái trên bề mặt chiếc lá. Bạn biết không, bào tử nấm cực kỳ nhạy cảm với độ pH, chúng chỉ có thể nảy mầm và phát triển mạnh mẽ nhất trong một môi trường có tính axit nhẹ, tức là độ pH trên bề mặt lá rơi vào khoảng 5.0 đến 6.5. Khi chúng ta phun một lớp mỏng dung dịch kiềm nhẹ của baking soda lên, chúng ta đang biến ngôi nhà axit ấm áp của chúng thành một sa mạc kiềm tính khô cằn. Nóng không thể thích nghi với điều này, và quan trọng nhất, chúng không bao giờ có thể đột biến để chống lại một sự thay đổi mang tính vật lý và hóa học của môi trường xung quanh. Quá trình ức chế mầm bệnh tinh vi này diễn ra qua một chuỗi phản ứng gồm 4 bước cốt lõi. Hãy cùng tôi đi sâu vào từng bước nhé. Bước thứ nhất, ngay khi dung dịch chạm vào mặt lá, sodium bicarbonate lập tức nâng độ pH của bề mặt lá từ mức axit quen thuộc vọt lên mức kiềm, dao động ở ngưỡng 8.3 đến 8.5. Bước thứ hai, cú sốc chuyển đổi môi trường sống đột ngột này khiến các bào tử nấm ưa axit bị bất hoạt hoàn toàn. Thay vì đâm các sợi nấm, hay còn gọi là hy phài, vào trong tế bào lá để hút chất dinh dưỡng, chúng bị tê liệt, mất hoàn toàn khả năng nảy mầm và lớp màng tế bào của chúng bắt đầu bị biến đổi áp suất. Bước thứ ba, lúc này dầu làm vườn bắt đầu phát huy tác dụng. Nó đóng vai trò như một chất bám dính hữu cơ, tạo ra một lớp màng vật lý siêu vi bủa vây lấy toàn bộ khu vực. Lớp màng này làm ngạt thở các sợi nấm đang thoi thóp. Không chỉ vậy, lớp dầu này còn vô tình bít kín luôn các lỗ thở, hay còn gọi là spiracles, của các loài côn trùng thanh mềm mang mầm bệnh như rầy mềm, nhện đỏ hay ruồi trắng, khiến chúng chết ngạt tức tưởi. Và cuối cùng, ở bước thứ tư, nước rửa chén. Tại sao phải có nước rửa chén? Bởi vì lá cây có một lớp biểu bì sáp chống nước. Nếu chỉ phun nước thường, nước sẽ đọng lại thành từng giọt tròn lăn lông lốc rồi rớt xuống đất. Nước rửa chén ở đây đóng vai trò là một chất hoạt động bề mặt và chất nhũ hóa. Nó phá vỡ hoàn toàn sức căng bề mặt của nước, giúp dầu và nước hòa quyện thành một hỗn hợp nhũ tương đục mờ và buộc toàn bộ dung dịch này phải loang trải thịt phẳng, thịt mỏng và bám chặt lấy toàn bộ mặt lá. Đó, một cơ chế quá hoàn hảo phải không? Chà, hoàn hảo là vậy. Nhưng đừng vội mừng. Để áp dụng thành công cỗ máy hóa sinh này, bạn bắt buộc phải tuân thủ những quy tắc ứng dụng vô cùng nghiêm ngặt, nếu không muốn tự tay hủy hoại thành quả của mình. Một trong những sai lầm chết người nhất là thời điểm phun thuốc. Xin nhớ kỹ điều này, tuyệt đối, và tôi nhấn mạnh là tuyệt đối, không bao giờ được phun bất kỳ loại dung dịch nào có chứa dầu làm vườn dưới ánh nắng mặt trời gay gắt lúc giữa trưa, đặc biệt là khi nhiệt độ môi trường vượt quá 27 độ C. Bạn có biết tại sao không? Hãy hình dung lớp màng dầu sinh học mà chúng ta vừa nhắc tới ở bước 3. Dưới bức xạ tia cực tím hay tia UV cực mạnh của mặt trời, hàng triệu hàng dầu li ti bám trên mặt lá lúc này sẽ bất ngờ biến thành hàng triệu chiếc kính lúp siêu nhỏ. Chúng sẽ hội tụ toàn bộ ánh sáng và sức nóng của mặt trời, chiếu thẳng xuống và literally đun sôi các tế bào biểu bì của chiếc lá. Cây của bạn sẽ bị bỏng năng lượng mặt trời cấp tính, những vết cháy xém sẽ xuất hiện chỉ trong vòng vài giờ đồng hồ. Do đó, thời điểm duy nhất an toàn để thực hành phương pháp này là vào lúc sáng sớm tinh mơ, khi mặt trời chưa ló dạng, hoặc lý tưởng nhất là vào buổi chiều muộn, khi trời đã tắt ngắn hoàn toàn. Điều này sẽ tạo một khoảng thời gian vàng, đủ dài để dung dịch phát huy tác dụng diệt nấm và từ từ khô lại một cách tự nhiên trong đêm mát mẻ. Bây giờ, chúng ta sẽ nói về cái bẫy lớn nhất của phương pháp này, nguy cơ nhiễm độc natri. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn mang tâm lý thêm một tí cho chắc ăn và múc dư lượng baking soda? Hậu quả sẽ vô cùng tàn khốc. Baking soda chính là sodium carbonate, và chữ sodium, tức là muối natri, chính là cốt lõi của vấn đề. Khi nồng độ baking soda bị pha quá liều, nó sẽ đẩy độ pH trên bề mặt lá vượt qua ngưỡng an toàn, chạm mức 9.0 hoặc cao hơn. Lúc này, vô số các ion natri mang điện tích dương sẽ tích tụ dày đặc và bắt đầu xâm nhập thô bạo vào màng tế bào của cây. Bạn còn nhớ kiến thức về thẩm thấu trong sinh học phổ thông chứ? Áp lực thẩm thấu bên ngoài biểu bì đột ngột tăng vọt, và để cân bằng lại nồng độ muối khổng lồ này, nước từ bên trong các tế bào lá non nớt sẽ bị hút kiệt ra bên ngoài một cách bạo lực. Hiện tượng mất nước cấp tính này, hay còn gọi là sốc thẩm thấu, sẽ đánh sập hoàn toàn cấu trúc vách tế bào. Tế bào thực vật xẹp lép như một quả bóng xì hơi. Ngay lập tức, cây trồng của bạn sẽ phát tín hiệu cầu cứu qua các triệu chứng hoại tử không thể đảo ngược. Viền lá bắt đầu khô quắt lại, hiện tượng cháy mép lá lan rộng, toàn bộ phiến lá thun lại, chuyển sang màu nâu giòn tan như tờ giấy nướng dở. Và cuối cùng là trút lá hàng loạt để tự vệ.
Quá trình này diễn ra nhanh đến mức bạn sẽ không kịp trở tay. Thật ra tôi không nói quá đâu. Trong các báo cáo nghiên cứu nông nghiệp chính thống, các nhà khoa học đã phải đưa ra một lời cảnh báo bằng văn bản cực kỳ nghiêm khắc về hiện tượng này. Họ đã viết rõ ràng rằng nhiều công thức được gọi là mẹo vặt này mang lại lợi ích rất hạn chế và một số biến thể tự chế thậm chí có thể dẫn đến chứng ngộ độc thực vật. Cụm từ ngộ độc thực vật ở đây, hay trong tiếng Anh chuyên ngành gọi là phytotoxicity, chính là hệ quả của việc tế bào bị phá vỡ bởi hóa chất không phù hợp. Lời cảnh báo này một lần nữa khẳng định rằng làng ranh giữa việc thiết lập một môi trường ức chế mầm bệnh và việc hạ độc khí cây của bạn là vô cùng mỏng manh. Chỉ cần bạn nhầm lẫn một chút giữa đơn vị thìa cà phê và thìa canh, hoặc tự ý tăng liều lượng với hy vọng nấm sẽ chết nhanh hơn, bạn đang tự tay châm ngòi cho một thảm họa. Các mô biểu bì sẽ bị bỏng hóa học, hệ thống khí khổng bị tê liệt, kéo theo sự đình trệ hoàn toàn của quá trình quang hợp. Một khi cấu trúc mô thực vật đã bị phá hủy, nó là hư tổn không thể đảo ngược. Cây không thể phục hồi lại những chiếc lá đã cháy tàn, chúng sẽ rơi vào trạng thái suy nhược kéo dài, rụng bông, rụng trái và thậm chí là chết đưng. Và rủi ro chưa dừng lại ở baking soda đâu. Một sai lầm cực kỳ tai hại và phổ biến khác của những người tự làm dung dịch tại nhà là sự nhầm lẫn tai hại giữa xà phòng làm vườn và chất tẩy rửa tổng hợp. Bạn nghĩ chai Sunlight hay Dawn để trên bồn rửa chén là thứ xà phòng mềm mại nhẹ dịu? Hoàn toàn sai lầm. Bản chất của nước rửa bát trong nhà bếp thực chất là một hợp chất tẩy rửa công nghiệp cực mạnh. Chức năng duy nhất mà người ta thiết kế ra nó là để đánh tan, bóc tách và tàn phá các lớp dầu mỡ cứng đầu nhất trên xoong nồi. Bây giờ, hãy nhìn lại chiếc lá cây của bạn. Phủ bên ngoài lớp tế bào lá tự nhiên luôn luôn là một lớp biểu bì sáp cực mỏng. Lớp sáp áo khoác này chính là hệ miễn dịch vật lý của cây. Nó giữ cho hơi nước bên trong không bị bay hơi trong những ngày nắng nóng, đồng thời làm lớp khiên trơn trượt ngăn cản vi khuẩn và bào tử nấm bám vào. Khi bạn dùng dung dịch chứa nước rửa bát pha lên lá, thứ chất tẩy rửa tàn nhẫn này sẽ lột sạch sành xanh lớp sáp bảo vệ quý giá đó chỉ trong tích tắc. Lá cây bị lột trần, mất hoàn toàn khả năng giữ nước, trở nên khô héo vì mất rớt qua biểu bì, và tệ hại hơn, nó mở toang cánh cửa để hàng vạn mầm bệnh khác dễ dàng xâm nhập vào trong mô mềm. Đó chính là lý do vì sao trong công thức chuẩn chúng ta bắt buộc phải sử dụng các loại xà phòng thực vật chuyên dụng, thứ được thiết kế riêng để nhũ hóa dầu nhưng vẫn tuyệt đối an toàn cho lớp biểu bì sáp của thực vật. Một khía cạnh khác mà chúng ta bắt buộc phải lưu tâm, đó là sự khác biệt về mặt giải phẫu sinh lý của từng loại cây. Xin hãy nhớ, không phải loài thực vật nào cũng có sức chịu đựng kiềm hay mối natri như nhau đâu. Có những loài vô cùng nhạy cảm mà bạn cần phải đưa vào danh sách cấm tuyệt đối, không bao giờ được dung dịch baking soda lên chúng. Ví dụ điển hình là cây hoa tử linh lan hay còn gọi là African violets. Lá của chúng được bao phủ bởi một lớp lông tơ dày đặc. Những sợi lông này vô tình trở thành những cái dây giữ chặt mọi cận mối natri dư thừa, khiến lá bị bỏng cục bộ và cháy đen ngay lập tức. Hay những dòng cây lá kiểng có bộ lá mỏng manh như dương sỉ, đuôi công calatheas, chúng sẽ héo rũ ra ngay lập tức do hệ thống điều tiết ion bị phá vỡ. Thậm chí với những loại sen đá và xương rồng, dung dịch này sẽ hòa tan mất lớp phấn sáp trắng bảo vệ tuyệt đẹp của chúng, khiến cây bị nhũn thân mọng nước và chết thối từ bên trong. Đối với các loài lan yêu quý của bạn, việc phun muối natri sẽ trực tiếp giết chết các đầu rễ mầm xanh non, làm thui chột hệ thống hút nước và khiến nụ hoa rụng tơi tả trước khi kịp nở. Áp dụng xài đối tượng cũng tàn nhẫn y như việc áp dụng xài công thức vậy. Đến đây, có lẽ nhiều bạn đang cảm thấy nản chí và thốt lên: trời ơi, nếu rủi ro ngộ độc natri cao như vậy thì làm sao tôi dám dùng cơ chứ? Chà, đừng vội lo lắng, khoa học luôn có câu trả lời cho những bế tắc. Dựa trên chính nền tảng của công thức Corner, các nhà sinh lý học thực vật hiện đại đã tìm ra một giải pháp nâng cấp tối ưu, vĩnh viễn loại bỏ rủi ro cháy lá, đó là thay thế hoàn toàn sodium bicarbonate bằng potassium bicarbonate, hay trong tiếng Việt ta gọi là kali bicarbonate. Về một bản chất sinh hóa, kali bicarbonate hoạt động chính xác theo cơ chế tương tự. Khi phun lên, nó cũng tạo ra một cú sốc kiềm tính ở độ pH 8.3, đánh sập tức khắc hàng rào bảo vệ của tế bào nấm, y như baking soda. Nhưng, và đây là một chữ nhưng mang tính lịch sử, điểm khác biệt vĩ đại nhất nằm ở phần dư lượng hóa học mà nó để lại. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ ức chế nóng và phân hủy trên mặt lá, thay vì để lại những ion natri độc hại gây áp lực thẩm thấu làm héo lá, nó lại để lại ion kali K+. Ai trồng cây mà lại không biết kali là gì chứ? Nó là một trong 3 nguyên tố đa lượng NK thiết yếu nhất cho sự sinh trưởng, ra hoa và đậu quả của thực vật. Thay vì hạ độc cây, bạn đang vô tình cung cấp một lượng phân bón lá vi lượng tuyệt vời, giúp tế bào lá cứng cáp hơn, màu xanh đậm hơn và rễ vươn dài khỏe mạnh. Việc sử dụng potassium bicarbonate chính là đỉnh cao của nông nghiệp hữu cơ thông minh. Bạn vừa tiêu diệt kẻ thù, lại vừa tiếp thêm sinh lực cho đồng minh của mình. Thật là một mũi tên trúng hai đích vô cùng ngoạn mục. Tóm lại, sau toàn bộ buổi phân tích chuyên sâu này, chúng ta có thể khẳng định rằng baking soda quả thực có năng lực mạnh mẽ trong việc ức chế nấm bệnh. Nhưng việc đem nó từ trong gian bếp ra ngoài khu vườn đòi hỏi bạn phải có một sự am hiểu nhất định về sinh lý thực vật, về sự phản ứng của hóa sinh học,
sự chính xác đến từng mg trong tỷ lệ pha chế và nhận thức sâu sắc về những rủi ro ngộ độc tiềm ẩn. Đã đến lúc chúng ta phải đặt một dấu chấm hỏi lớn cho những mẹo vặt truyền miệng. Liệu việc mù quáng chạy theo một vài công thức tự chế giá vài chục ngàn đồng, rắn mác 100% tự nhiên có thực sự xứng đáng để bạn đánh cược sinh mạng của toàn bộ hệ sinh thái mà bạn đã dày công vun sới không? Tự nhiên không có nghĩa là luôn an toàn, bạn biết đấy, thạch tín cũng là chất tự nhiên mà. Tiết kiệm một vài đồng bạc lẻ để rồi phải đối mặt với nguy cơ đầu độc đất đai bằng muối natri dư thừa, làm cháy rụi mầm sống của cây trồng, chắn chắn không bao giờ là chiến lược của một người nông dân khôn ngoan. Trong canh tác hữu cơ, lớp phòng vệ vững chắc và quyền năng nhất không nằm ở một công thức thần kỳ nào cả, mà nó nằm ở chính kho tàng kiến thức vững vàng của bạn về cách vận hành của tự nhiên và những thành tựu khoa học đã được kiểm chứng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng tôi đi đến tận cùng của bài mổ xẻ chuyên sâu ngày hôm nay. Hãy ứng dụng kiến thức một cách tỉnh táo nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những chuyên đề phân tích sinh học hấp dẫn tiếp theo.